My name is Lily Lee. Today is March the 3rd, 2011. I am going to interview Mr. Trịnh Kim Duyên at Saigon Houston Radio station of the Bel Air in Houston, Texas. This is the part of 500 Oral History Project of the Vietnamese American Heritage Foundation. Dạ, xin ông giới thiệu tên, tuổi và ông từ đâu đến? Trước khi hỏi chị buổi phỏng vấn hôm nay, xin lỗi chị cho biết chị quý danh trước. Dạ, thưa tôi là Lily Lê. Dạ, đó. Dạ. Như vậy là chị hoạt động trong cái hội văn hóa này lâu chưa? Dạ, cũng lâu rồi ạ. Vâng. Mấy năm rồi. Trước khi hôm nay tôi lên đây thì phỏng vấn để mà đạt yêu cầu của cái hội đề ra. Tôi tên là Trịnh Kim Duyên, sinh năm 1945 tại tỉnh Thái Nguyên, Bắc phần của Việt Nam. Từ bé tôi lớn lên đến năm 1954, tôi theo làn sóng di cư cộng sản vào Nam, và năm 1975 tôi đi tù cộng sản, và năm 1992 tôi sang tị nạn tại Hoa Kỳ vì chương trình của HO. Rồi chị muốn thêm một phần nào về tiểu sử nữa không? Dạ, thưa, lúc mà ông ở ngoài Bắc đó thì gia đình gồm có những ai, và khi sau năm 1954 thì tất cả gia đình có vào Nam hết, hay là có một phần nào đó trong gia đình ở lại ngoài Bắc không ạ? Trong gia đình ngoài thân phụ của tôi còn có 7 anh chị em, 5 trai 2 gái. 5 trai 2 gái. Thì sau khi sinh năm 1945, thật sự ra tôi sinh năm 1944 nhưng không phải 45, vì thân phụ tôi đổi lại là sinh năm 1945 vì lý do gì tôi không biết. Đúng vào ngay đó là năm chết đói của Ất Dậu năm 1945. May mắn trong gia đình tôi không có bị ảnh hưởng về cái nạn đói Ất Dậu năm 1945. Không phải thuộc loại gia đình khá giả gì, nhưng mà cũng trung lưu, cũng đủ ăn, mà trong đó gia đình cũng còn tiếp tế, cũng còn viện trợ, cũng còn cưu mang cho một số người đồng bào ở chung quanh thoát khỏi cái nạn đói năm 1945. Và lớn lên năm 1945 đến năm 1952, từ Hà Nam Phủ Lý tôi di chuyển lên Hà Nội học lớp 2, lớp 3, bây giờ gọi là lớp 1, lớp 2 của tiểu học bây giờ. Và năm 1954 tôi di chuyển vào tị nạn, tôi di chuyển cộng sản vào Sài Gòn học lớp nhì ở trường Bà Triệu ở dưới đường Tổng Đốc Phương Chợ Lớn. Trường Bà Triệu là một cái trường dành cho những người Bắc di cư vô đi học, đặt tên là trường Bà Triệu, ở chung với một trường tiểu học Nam Kỳ cũ, học buổi trưa mà thôi, các lớp học lớp buổi trưa. Đó là tên tôi còn nhớ đến bây giờ, từ năm 1954, 55 mà tôi cũng nhớ đến một cái lớp trường Bà Triệu, từ lớp 1 đến từ lớp 5 đến lớp đệ nhất mà thôi. Xin ông nói rõ là ông ở ngoài Bắc là từ Hà Nam, từ đâu? Từ Hà Nam Phủ Lý, xong rồi về tới Hà Nội, sau đó rồi ông vào Nam. Trong cái thời kỳ chiến tranh, gia đình ông đã bị ảnh hưởng như thế nào? Nói đến chiến tranh Việt Pháp và sau khi Việt Minh cướp chính quyền năm 1945, thân phụ tôi là thuộc gốc của Việt Nam Quốc dân Đảng và đảng phái mạnh hồi đó. Vì lý do nào đó thì các lịch sử đã nói vì lý do này đó cộng sản cướp được chính quyền tại Hà Nội, cái đó là lịch sử đã nói rất nhiều. Và sau khi thân phụ tôi bị
tụi cộng sản nó bắt bớ tù đầy, nó bắt bớ tù đầy một thời gian, nó cho đi ra một danh từ gọi là bỏ bao bố tấn xuống hồ ao đó, có thoát khỏi. Nhưng mà được thân phụ tôi được thoát khỏi vì có không hiểu lý do gì, ông thân phụ không nói rõ làm sao mà thoát khỏi được, đã chuẩn bị thảy xuống sông rồi đó, bỏ bao bố thảy xuống sông. Rồi với đó thân phụ tôi sợ quá, từ Hà Nam Phủ Lý chạy lên Hà Nội, ở phố Khâm Thiên gần ngã tư Sở. Tôi còn nhớ, tôi nhỏ tuổi tương tự rất lắm, ở phố Khâm Thiên gần ngã tư Sở. Và năm 1945, trong thời gian đó ông thân phụ tôi từ Hà Nam Phủ Lý lên Hà Nội, được may mắn cũng sự giúp đỡ nào đó không hiểu, được làm vô trong nha công an Bắc Phần ở Hà Nội. Thì lúc di cư 54, theo làn sóng di cư, được Sở Công an Hà Nội đưa chuyển vào trong Nam. Trong Nam thân phụ tôi vẫn phục vụ trong Sở Công an. Tôi còn nhớ ở cái nhà của Xà Bông Trương Văn Bền ở dưới gọi là cầu gì tôi không nhớ, cầu quay ở đường dưới Tổng Phương gần chợ lớn, gần chợ lớn đó. Đó. Được tôi nhớ cái đó là hãng, cái đó của kho của hãng Xà Bông Trương Bền dành cho những người tị nạn từ Bắc vào ở. Và thân phụ tôi vẫn đi làm tại Sở Công an ở trên Sài Gòn. Ở trên Sài Gòn hồi đó mình nhỏ quá tôi cũng không nhớ được ở đâu, nhưng mà vẫn là Sài Gòn đó. Và 54 tôi và 7 chị em, các chị em lớn lên phục vụ trong quân đội. Tôi có một ông anh phục vụ trong quân đội và tôi phục vụ trong quân đội. Thằng em làm giáo viên, làm gọi là mình giáo sư, trước năm 75 gọi là giáo sư. Nó tốt nghiệp đại học, nó cử nhân khoa học và nó dạy ở dưới Cao Lãnh. Ông vào quân đội năm nào ạ? Thật sự ra đến năm 1967, lúc đó tôi đã năm 1964 tôi đã hết tú tài 2, thời gian tôi học ở trường Chu Văn An. Năm 64, năm 63 là đảo chính ông Ngô Đình Diệm, tôi vẫn học đến năm 64 thì ra trường và đậu tú tài 2, thuộc lại cũng đậu thường thôi, không có loại khá gì, gọi là đậu thứ thôi. Thì nha, học hành cũng không ra cái gì cả, đi lên đại học, hết đại học này văn khoa, đại học luật khoa, đại học khoa, không được cái gì cả, không được bằng cấp nào cả, vì học dốt quá đi. Đó, thì không được bằng cấp nào đó. Đến năm 1967, hồi đó có chương trình động viên của chính phủ, bắt buộc những người nào học sinh, sinh viên đang theo học không đậu phải đi nhập ngũ. Và năm 1967 tôi đi nhập ngũ khóa 26, sinh viên sĩ quan Dự bị Thủ Đức. Tôi phải nói đặc biệt thêm một chút về khóa 26 của tôi. Khóa 26 thuộc loại tặng dư tài nguyên, cái chỉ số quá đông đi. Vô đến trung tâm 3 tuyển mộ nhập ngũ ở dưới Quang Trung, ai tình nguyện cho về để đi khóa tiếp. Về khóa tiếp là chỉ nghỉ được 4 tháng thôi, chứ không được nghỉ nhiều. Tôi nghỉ 4 tháng để làm được cái gì? Thế thôi, tôi tình nguyện đi khóa 26 luôn, không đi về trở lại nữa. Trong gia đình ông theo tôn giáo nào? Nói đến tôn giáo, xin lỗi chị phỏng vấn chị Lily. Mỗi người một quan niệm khác nhau, mỗi người một tư tưởng. Dù sao hôm nay tôi đã hơn 60 tuổi đầu rồi, mỗi người một tư tưởng khác nhau. Tôn giáo nói về của gia đình là Phật giáo thuần túy, từ ông xa xưa để lại Phật giáo thuần túy. Nhưng đối với tôi quan niệm Phật giáo cũng như sự đạo thờ cúng ông bà, tới hơn nữa bản tính của tôi không tin tưởng vào tôn giáo. Vì bố mẹ thân phụ, vì dòng giống là Phật giáo, tôi cũng phải chấp nhận vỗ ngực tôi là Phật giáo rồi. Nhưng tôi thật sự tôi không muốn là tôn giáo nữa. Ông bà có bao nhiêu người con ạ? Như lúc nãy chị nói chị 7 người, 4 trai, 4 gái 3 trai. Các cháu đang làm gì? Tôi á? Dạ không, vâng ạ. Nếu mà chị nói quên, chị nói gia đình tôi Dạ, giờ có 2 gái 1 trai. Dạ. Các cháu bây giờ hiện ở nước Mỹ hay là ở đâu? Thì chị thấy đi học tập, đi tù cộng sản về thì được cái chương trình HO cho đi có nhân đạo. Thì tôi đi theo cả gia đình, 1 vợ và 3 con. Các cháu hiện còn ở với ông bà hay là
đã ở riêng và các ông đã có cháu nội hay cháu ngoại chưa? Tôi có một đứa con gái, đứa con trai lớn và con gái lớn đã lập gia đình, tụi nó ở riêng, một đứa con gái lớn ở Austin, một đứa con trai ở dưới Cathy, và một đứa con gái nhỏ vẫn đi ở với cha mẹ. Trong thời gian này cháu út, đứa con gái nhỏ làm qua chữa trong văn phòng manager của SOS People của Nguyễn Đình Thắng. Trong thời gian ông ở Mỹ thì ông nghĩ gì về chính sách của Mỹ khi trước năm 75 mà họ ồ ạt vào Việt Nam, thì ông thấy cái đó là cái lý do đúng hay sai? Nếu mà chị hỏi câu đó thì đi phải ngược lại bản tính của con người. Thật sự ra tôi dòng giống là một dòng giống của cách mạng từ nòi, thuộc loại tư tưởng đấu tranh. Một sự bất công, công bằng, không công bằng là phải đấu tranh. Thật sự ra lúc tôi còn nhỏ, lớn lên đi học năm 63, 64, 67, lớn lên 20 tuổi đầu và 18, 19, lúc Mỹ đã ồ ạt vào Việt Nam rồi. Và tôi đi lính, gia nhập binh chủng thủy quân lục chiến, lúc đó mới biết rằng Mỹ nó viện trợ từ răng tới đầu, từ chân tới đầu cho miền Nam, vận động từ chân tới đầu. Nếu nói một tinh thần dân tộc, thật sự ra Mỹ nó cho như vậy, thật sự Mỹ viện trợ như vậy, đối với tôi nó không có cảm tình với Mỹ nhiều lắm. Nếu nói như vậy, chị hỏi ngược lại tôi tại sao đi HO, đó là vấn đề khác. Tại sao đi HO, đã không thích Mỹ tại sao đi HO, tại sao đi sang nước Mỹ, đó này là vấn đề khác. Cái đó là đưa vào một vấn đề rất lớn, rất khác. Còn thật sự ra nếu mà chị hỏi tôi phải trả lời thành thật, đối với Mỹ tôi cũng không đồng tình cho lắm. Vì cái đường lối của Mỹ nó ở Việt Nam gọi là như một vị thái thú, tất cả mọi người dân đều phải phục tùng Mỹ. Mình có tự ái của dân tộc, thật sự ra tôi cũng không có phục tùng Mỹ, tôi cũng không thích con người Mỹ cho lắm. Làm việc phải làm việc, ngay đến giờ cũng vậy, làm việc, chứ thật sự không thích con người của Mỹ. Ngay đến, chị hỏi câu đó tôi nhắc lại đến năm 1975, sau khi Nam Vang thất thủ trước Sài Gòn, Thủ tướng Chirac Matak của Campuchia, Mỹ đòi đưa đi. Thủ tướng Campuchia trả lời Mỹ: tôi ở lại với quê hương, đất nước và cảm ơn người Mỹ. Nhưng tôi phải nói thật là người Mỹ đã không, tôi tiếc rằng đã làm bạn với người Mỹ. Thì ra tôi muốn lặp lại rằng câu giống như Thủ tướng Chirac, tôi tiếc rằng đã làm bạn với người Mỹ. Trong gia đình Việt Nam ở Mỹ, ông nghĩ là mình nên giữ cái phong tục tập quán nào của người Việt Nam và nên bỏ cái nào của người Việt Nam? Cái một, ở trong gia đình luôn luôn tôi dạy dỗ con gái là đi phải giữ lại cái nền văn hóa cổ truyền của dân tộc. Đi thưa về trình, đi đâu vắng nhà, đi đâu trước khi ra khỏi nhà phải chào hỏi bố mẹ một chút, và đi về phải hỏi bố mẹ một chút, chào bố mẹ một chút. Phải giữ cái nền nếp văn hóa của nhà Việt Nam. Tôi huấn luyện, tôi rèn luyện cho con cái đến như vậy. Nhưng mà thật sự ra tôi ở Mỹ từ năm 1992 đến nay, và con út tôi nó mới có 6-7 tuổi, năm nay nó 20 mấy. Nó hấp thụ cái nền văn hóa của Việt Nam, nó chưa được hoàn chỉnh cho lắm. Nó ảnh hưởng của văn hóa Mỹ rất nhiều. Ăn cơm không gia đình, muốn ăn lúc nào ăn cầm, muốn ăn lúc nào ăn, không có ngồi bàn chung với bố mẹ không, mà muốn ăn lúc nào ăn. Nó bị ảnh hưởng của một cái văn hóa Mỹ rất nhiều. Thật sự ra văn hóa Mỹ nó cũng nhiều cái rất đặc biệt, nhiều cái rất tốt, tốt hơn hẳn ở cái xã hội khác, tốt hơn hẳn của xã hội tất cả các nước trên thế giới. Chỉ như chị thấy đi có một sự làm cái gì cũng phải từ trên xuống dưới, ai xếp hàng trước đi trước, ai tới trước đi trước, ai tới sau đi sau, không có sự chen lấn. Và một xã hội tôn trọng luật pháp, trị dân chúng bằng luật pháp, tất cả mọi người bằng luật pháp. Ở một câu chuyện
sai trái đều là phải ra tòa, từ cái nhỏ nhất đều phải ra tòa. Vì lý do đó mọi người dân bắt buộc phải tôn trọng luật pháp. Đó là một sự ưu điểm tối đa của nước Mỹ. Như ông đã nói là ông không thích người Mỹ lắm. Ông không thích người Mỹ hay là ông không thích cái chính sách của Mỹ đối với các nước? Thật sự ra thì chị hỏi câu đó, tôi không thích chính sách, tôi không đồng ý với chính sách cai trị của chính sách của người Mỹ đối với Việt Nam. Họ bung ra rất nhiều, đúng, không phải họ cho rất nhiều, nhưng mà họ bắt buộc phải làm theo ý của họ. Bằng chứng năm 1945, sau khi Tổng thống Nixon sang bên thỏa thuận giao hảo với Trung Cộng và gạt hẳn Đài Loan ra khỏi ra khỏi Liên Hợp Quốc, không ở trong cường quốc, tự nhiên gạt hẳn ra. Cái đường lối cai trị như tôi nói là không đồng ý với đường lối cai trị đối với những dân nhược tiểu. Ngay lúc ở đơn vị thiếu chiến tôi, mỗi một tiểu đoàn có 2 vị cố vấn. Cố vấn của họ đã để kêu gọi pháo binh để yểm trợ cho chiến trường. Họ điều khiển bằng cái lối của một kẻ trên hơn là một cái sự giúp đỡ. Ông sang đây thì ông hành nghề gì? Sang Mỹ thì ông đã hành nghề gì? Như trình bày với sau khi đi học ở đại học ra, không đầu những cấp bậc, những bằng cấp cao để học lên, và lại không có nghề nghiệp, không có tay nghề, đi nhập ngũ khóa 26 sinh viên sĩ quan dự bị Thủ Đức. Mình biết thân phận mình, ra trường không có một cái nghề nghiệp, không có một sự quen lớn nào đó để đưa về những đơn vị văn phòng, và tôi đã tình nguyện vô binh chủng thủy lục chiến. Lúc tình nguyện vô binh chủng thủy lục chiến để mà nghĩ rằng binh chủng thủy lục chiến ở về Thủ Đức, đi hành quân rồi cũng về Thủ Đức gần nhà, mục đích để gần nhà trong thời gian nghỉ, chứ còn tôi không có nghề nghiệp chuyên môn nào mà để bảo bọc cho đời sống của bản thân ngoài cái nghề cầm súng. Thành ra khi ông sang Mỹ, ông có đi làm nữa không ạ? Tôi sang đây tháng 28 tháng 7 năm 1992 theo diện HO12. Sở dĩ tôi đi theo diện HO12 là vì tôi không có thân nhân, không có anh em, không có bà con bên tôi ở người nào đi từ năm 1975. Không có anh em, không có bà con, không có. Lúc cái chương trình của chính phủ cho đi, chính phủ Hoa Kỳ thỏa thuận với Việt Nam cho đi những người tị nạn, cho những người tù 3 năm trở lên. Đó là một sự can thiệp của nước Mỹ. Điều đó tụi tôi phải cảm ơn nước Mỹ rất nhiều, vì lý do đó mà tụi tôi phải nhiều. Và tôi cũng không nộp đơn vì tôi nghĩ rằng quan niệm mình đã không thích như vậy. Mình đã quan niệm rằng nó nắm kẻ đầu có tóc, ai nắm kẻ đầu chọc. Tôi không có một người thân thuộc nào, bố mẹ không có ở đây, không có anh em, không có bà con, không có ở nước Mỹ này. Thì nó sang đây làm gì, nó nuôi báo cô làm gì này. Ra tôi quan niệm như vậy thì ra tôi không nộp đơn. Không nộp đơn ngay cái chương trình lúc đầu để cho đi định cư những người tù cải tạo. Lúc mà thấy người ta nộp đơn nhiều quá đi, rồi hơn nữa bà vợ bà hối nhiều, tại sao anh không đi nộp đơn đi. Tôi cứ chần chừ hoài. Lúc nộp đơn, tôi nộp đơn nó vắng hoe. Cái bộ phường công an của quận 10 vắng hoe, không còn người nào đến xin giấy tờ. Lúc đó vắng hoe và nộp đơn. Vì lý do đó tôi mới đi chậm chế HO12. Sang đây tháng 28 tháng 7 năm 1992 được may mắn đi làm. Cũng đi làm là mình không nghề nghiệp, không tiếng Anh, không có một khả năng gì hết. Không có một cái gì đâu phải dưới chuyên viên hành chánh, chuyên viên nọ, chuyên viên bác sĩ, kỹ sư, chuyên viên tay nghề, kỹ thuật, không có. Như nó thưa đó chị với trình bày lúc đấy, ngoài nghề đi học và nghề cầm súng, không có một nghề gì để lận sau lưng. Và tôi đi vô làm lao động, đúng là dưới lao động thuần túy từ năm 92 bây giờ gọi là lao động tay chân.
chứ không có cái gì văn phòng không thuộc lại, văn phòng không thuộc lại, quần là áo lượt không thuộc lại, đi vô có kẻ chào người hỏi tôi là thuộc lại lao động, xin lỗi chứ chị, mình dùng danh từ tiếng Việt Nam cho đúng, gọi là cô lịch. Ở xứ Mỹ này thì khi mà mình đi làm đó, công việc là công việc, cũng không phân biệt là lao động hoặc là không, tại vì mỗi người có một việc riêng. Thì riêng ông nhận xét thế nào về những cơ hội làm việc ở trên đất Mỹ? Cái phương diện về cơ hội làm việc ở nước Mỹ này, tôi trong thời gian tôi làm việc với một hãng gọi là hãng PBV, thuộc lại sản xuất mấy cái valve để bơm dầu. Tôi quan niệm ở đây nước Mỹ cũng giống như là một cái sự, giống như một cái như thế nào, muốn vô một hãng làm việc, ngoài cái sự apply nộp đơn mà thuần túy phải có quen biết bên trong chút thì chắc ăn hơn, chứ nộp đơn thầy đó một chồng hồ sơ này chưa chắc đã tới đến kêu mình, trừ khi nào mình có tay nghề đặc biệt, lúc đó thì không đáng nói. Còn những giới lao động nộp đơn thế này để nó cả một sấp, nó đâu nó móc ra người nào trúng người đó. Còn nếu mà quen biết ở bên trong, nhắc nó một cái thì nó sẽ được vô đi làm. Quen biết không phải giống như Việt Nam là không phải cho tiền, không phải là đút nót, không phải. Ở Mỹ không có chuyện đó. Nhưng mà mình nhắc thằng sếp của mình cái, tao có người quen nó nộp đơn đó, mày xem mày kêu nó cái đó, nó sẽ kêu. Chứ còn để mà trông vô nộp đơn, xin lỗi chị, lâu lắm, những người nộp đơn không có bằng cấp chuyên môn, không có nghề ngỗng vững vàng, không có một cái nghiệp gì làm lao động thì thôi, không có nộp đơn, lâu lắm mới kêu. Trình độ học vấn của các con cái của ông ra làm sao? Như đó chị trình bày với chị, thì đứa con trai tôi mà đứa con gái, đứa con trai thì học dốt cũng giống như tôi, cũng không khá lắm, cũng bằng nhàng. Hiện cháu bây giờ có một vợ và một con, một đứa con gái ở KT. Cháu nó làm cho Fire Department ở trên downtown từ năm 1997 đến nay. Và đứa con gái thứ hai học sau khi lấy cái bằng BA, tôi không biết bằng BA ở đây mình tiếng như tôi đã trình bày bằng BA là tôi không biết bằng BA là cái bằng tương đương với Việt Nam, mà là bằng gì á, tôi biết chỉ bảo nó BA, tôi biết BA đó, rồi nó là học về BA ở, nó tốt nghiệp University ở Houston. Thì may mắn ra vừa tốt nghiệp thì City ở dưới Austin lên kêu về nó làm ở chỗ sở, gọi là sở cấp bằng lái xe đó chị, cấp cái bằng lái xe, sở gọi là cái gì đó, Fire gì Department gì, mình xài cái bằng lái xe để cho nó dưới nó cấp, làm đó, nó làm nó được 3-4 năm và lập gia đình. Chồng nó là làm cho Computer Network, đi du lịch, phải đi công việc ở nước ngoài luôn. Và hiện nay nó làm được có 4-5 năm thì nó không chịu đi làm nữa. Nó hiện giờ nó ra nó mở tiệm bông ở dưới Austin, bông tươi chứ không phải bông hoa, bông giả, bông tươi ở dưới Austin. Và đứa con gái út thì lấy bằng trên BA là MA về cái vì lý do sức khỏe tâm thần cái gì tôi cũng không nắm vững rồi đó, tôi không hiểu cái đó. Nhưng là bác sĩ, kỹ sư hay là bác sĩ là tôi biết ở đây cũng về thuộc loại y khoa, nhưng mà theo cái gì đó mình không nắm vững, cũng nó nói mà tôi hỏi nó bảo bố đâu biết gì đâu, bố hỏi vì tâm thần không biết gì đó. Thì nó lấy cái bằng MA cái đó, và trong thời gian cái bằng đó thì làm sao mà dễ kiếm việc làm, tôi không biết làm sao mà dễ kiếm làm, đâu phải bác sĩ như là mà dễ kiếm việc, cũng gọi là thuộc y gì đó, nhưng mà tôi đâu dễ kiếm việc làm, phải có PhD trở lên mới dễ kiếm việc làm đó. Thì trong thời gian này nó làm cho Nguyễn Đình Thắng của văn phòng SOS People ở đường Bel-Air. Tên con gái út của Thế đó là tên Việt Nam nó là Trịnh Hoàng Anh và tên Mỹ của nó là Annie Trịnh. Ông có kỷ niệm gì về quê hương Việt Nam, kỷ niệm vui hay kỷ niệm buồn? Nếu mà tôi thuộc loại như nó chị với trình bày, như với chị với trình bày lúc trước, thuộc loại gia đình không khá giả, trung lưu, dưới trung lưu một chút,
Tôi nhớ đến một cái kỷ niệm mà tôi cảm thấy cho đến bây giờ tôi cảm thấy đau buồn trong cuộc chiến tranh Việt Nam năm 1945, sau khi Việt Minh đánh nhau với Pháp, chạy loạn. Tôi ở gia đình ở dưới Hà Nam Phủ Lý. Đó, thuộc loại ở làng, gọi là đến giờ tôi chỉ nghe bà già kể lại là làng Quế thôi, chứ tôi không biết làng Quế ở chỗ nào, chứ làng Quế thuộc lại tỉnh Hà Nam Phủ Lý. Lúc chạy loạn thì lúc đó tôi có 2 chị gái rồi, lớn rồi. Lúc đó mà 2 bà chị tôi cũng phải 18, 17, 18 rồi. Thì lúc chạy loạn tôi còn bé, mà lúc năm 45 tôi có 2, 3 tuổi. Lúc tôi sinh năm 44 thì lúc 2, 3 tuổi. Thì bé để tôi một gánh chạy loạn, để tôi một ngồi một bên và để đồ một bên để mà đi chạy loạn. Đó. Vì lý do tại sao tôi nhớ được đến đầu như vậy, chị phải trở ngược lại trong cuộc chiến năm 1975 của mình với Cộng sản. Tôi đi thuộc loại ở binh chủng thì cuộc chiến tôi đi khắp 4 vùng chiến thuật, vùng nào cái đơn vị ở chỗ nào có mặt trận nặng là thì cuộc chiến giống như nhảy dù là phải tăng cường. Và mùa hè đỏ lửa năm 1942 tôi ở Quảng Trị, Đông Hà, Quảng Trị. Tôi ở trên căn cứ Cùa chỉ biết Cùa là cái nơi kháng chiến của vua Duy Tân hồi đó. Tôi ở trên đó. Và lúc mùa hè đỏ lửa năm 1972, chị coi lại những hình ảnh mấy đứa bé 4-5 tuổi, 3-4 tuổi chạy loạn, chạy giặc Cộng sản. Đạn đại bác nó bắn trên đường ào chạy loạn, mà chỉ thấy một trong cái hình chỉ thấy nó mới thê thảm, mới đau thương, nhớ lại cái của mình. Đứa bé 4-5 tuổi, tay cầm cái siêu ấm nước đó, tay cầm cái chiếu, tay cầm 4-5 tuổi phải đúng 2-3 tuổi phải mang tất cả nặng trên vai để chạy loạn. Chỉ trong cái hình đó mới rớt nước mắt, là thương cho những đứa trẻ Việt Nam trong cuộc chiến ở Việt Nam bị mất mát quá nhiều. Ngay tôi cũng vậy, trong cuộc chiến sau khi rời khỏi đại học tôi mất hết tuổi trẻ, tôi mất hết tuổi trẻ, đi lính, đi tù, đi sang Mỹ, đi làm cô ly lao động, không có tuổi trẻ. Đó là sự điều đau buồn đối với cá nhân tôi, là không có tuổi trẻ vì lý do chiến tranh ở Việt Nam, thành ra đưa đẩy vào cái thế hệ của tôi là không có tuổi trẻ. Còn kỷ niệm vui? Thật sự ra cái kỷ niệm hồi bé tôi cũng không ấn tượng gì cái kỷ niệm vui gì cho lắm. Cũng có một cái kỷ niệm nó không được như ý muốn của mình, là thành ra nó thuộc loại hơi đau buồn một chút, chứ không có gì đưa, vì chúng nói chuyện gia đình thuộc loại không có gì có giả trung lưu. Bố thì chạy Việt Minh Cộng sản, bắt giò ăn cỏ mà chạy, may mà không thảy bao tải xuống sông trốn lên Hà Nội. Không có thì tôi đã thuộc loại không có cha rồi. Thì ra không có lý do, không có gì để mà như chị hỏi, không có gì một kỷ niệm vui, buồn hơn nhiều vui. Rồi vào tới trong Nam, vào tới Sài Gòn cũng không có gì vui nữa hay sao? Vào tới Sài Gòn như tiền nó bày thuộc loại, gia đình thuộc loại nghèo, thuộc loại không có đủ ăn, còn hơi thiếu ăn một chút. Bố thì đi làm, mẹ thì không đi làm, mẹ thì ở nhà. 2 chị gái thì chỉ thấy không nghề nghiệp, đi làm may thì bao nhiêu tiền. Rồi đó đi may áo dài đó, ngồi cong lưng ở cái tiệm may thì bao nhiêu tiền. Rồi mấy đứa em thì đi học. Đó. Đi học thì thấy đâu có xe nào để đi học, đi bộ. Rồi chị nghĩ rằng từ ở chợ Vườn Chuối đường Phan Đình Phùng tôi đi bộ xuống dưới trường Bà Triệu, ở dưới chợ lớn 4-5 cây, 2-3 cây, chỉ thấy có lúc phải đi bộ đi học, không có tiền đi tôi biết 1 đồng bạc. Làm sao có kỷ niệm buồn hơn vui chị. Rồi những ngày sang đây ông cũng không có những kỷ niệm vui hay sao? Thật sự sau khi sang bên này, vì tôi ở 1 tháng 13 ngày sang Mỹ là tôi đi làm rồi. Tôi phải nhắc lại chị một chút là sau khi đi lính và đi tù Cộng sản, đi về không nghề nghiệp, năm 92 tôi được, năm 82 tôi Cộng sản nó cho về.
nói cộng sản cho về đâu phải là ở cái binh chủng Thủy Quốc Chiến, một cái binh chủng nổi danh của quân lực Việt Nam Cộng Hòa, đâu phải cộng sản nó dễ dàng cho về. Và tôi bị đi tù gãy chân, đi lao động bị gãy chân phải. Bị gãy chân phải thì thấy không có băng bột, không có bột để mà bó. Vợ phải gửi cái băng lên, nó cắt 2 cây, nó nẹp vô 2 cái ống chân thì làm sao mà chân nó ngay ngắn được. Đó, chỉ hỏi kỷ niệm, làm gì có kỷ niệm vui. Và gãy chân, vì lý do gãy chân nó cho về năm 1992 cho về. Về không nghề nghiệp, đi ra chợ trời bán. Ra chợ trời bán thì thấy mua gì bán đó, thường vàng hạt cám. Cuộc sống như là một xuống đất đen rồi, không còn một cái gì ánh sáng của mặt trời. Mấy thằng công an nó muốn bắt là nó bắt, nó muốn đuổi nó đuổi. Tôi ở trong binh chủng Thủy Quốc Chiến đã gục loại hào hùng. Bây giờ chả nhẽ bán như thế này phải chấp nhận, đầu hàng chấp nhận nghe lời từ đảng Cộng sản chứ. Bản tính cá nhân tôi không làm chuyện đó được. Vì nếu mà không bán, không nghe lời nó đòi hỏi không cho nước thuốc, không cho nó mua cà phê cho nó sẽ bắt. Thôi tôi nghĩ rằng tôi không làm được như vậy. Về nói với vợ, anh không làm như vậy, đói phải chém chịu thôi, không làm được như vậy. Nó chỉ thấy cuộc sống của tôi chỉ hỏi làm gì có vui hơn buồn. Và sang đây thì đi làm rồi 1 tháng, tôi sang đến 8 và 1 tháng 13 ngày tôi nghỉ, 1 tháng 13 ngày tôi đi làm liền. Từ hồi đó đến giờ, sáng 6 giờ đi, 5 chiều về, 6 giờ đi, 5 chiều về. Nghỉ không dám nghỉ sợ mất giờ overtime, nghỉ không dám nghỉ. Đó thì thấy cuộc sống có gì mà vui chỉ Linh Linh. Sang đây ông có hiện thời bây giờ ông ở nhà là mua hay là mướn hay là? Ta nói sang năm 92 thì sang được thằng em cột chèo nó bảo trợ, sang đây thì nó bảo trợ. Chỉ chữ anh em cột chèo là chị biết rồi. Tôi lấy con chị, nó lấy con em. Thì nó dắt vô đi làm hãng của nó luôn. Và nó thuê cho apartment từ năm 92 đến 97. Và năm 97 tôi mua cái nhà ở chỗ đường, chỗ chợ Hồng Kông, chỗ Lee Seung Wik, ở sau cà phê Lee Seung Wik, từ năm 97 đến giờ. Cái nhà đó thì quá lâu rồi, từ năm 76, nghe nói hồi mua nhà biết nó xây từ năm 76. Con cái rồi nó cứ bảo bán nhà đi rồi để mua nhà khác. Nhưng mà trong thời gian này chỉ thấy tôi cũng chưa trả hết tiền nhà. Mua bán nhà đây thì đi mua nhà khác, đang trả 400-500 mà thế kia trả ngàn mấy triệu siêu nổi. Thành ra tôi vẫn giữ căn nhà đó ở cho đến ngày hôm nay. Trong nhà ông có cái vườn không? Nói với chị, vườn thì phía sau vườn nhà có, thì bà xã bà ấy ở nhà bà bắt trồng cây nọ, trái cây kia. Chứ còn tôi thì tôi thuộc lại cháy lười, không có ra vườn. Dạ. Cứ tôi thuộc bà lại nhà trồng được những cây gì? Cây cam gì, mấy cây gì tôi cũng không nhớ, cây cam, cây quýt rồi cây gì tôi cũng không nắm vững lắm vì tôi ít để ý. Tôi nói với bà xã là muốn ăn thì ra chợ mua cái trồng làm gì. Bà thích trồng bà trồng, tôi cũng chả nắm vững là cái cây gì chứ. Bà ấy có hạnh phúc vui vẻ hơn ở bên này, theo như ý của ông thì bà thích ở bên này hay là bà ấy? Đi ngược lại, bà xã tôi này thích ở bên này. Thì khác tôi, bà thích ở bên này. Bà bảo, bà xã tôi nói bảo giờ mà cho về tôi còn lâu tôi mới về. Tôi cứ ở này, tôi ở đây tôi còn có nọ có kia, rồi cứ về ở Việt Nam cứ rung rúc không muốn gì không có. Bà xã này tôi ngược lại, bà xã tôi bà thích ở bên này nhiều hơn tôi. Bà đã về hưu chưa? Bà xã tôi thuộc lại chuyên viên phòng thí nghiệm của bệnh viện Sài Gòn. Tụi tôi quen nhau từ năm 1968, 69, 70, tụi tôi đã quen nhau từ năm 69, 70. Bà xã tôi làm ở bệnh viện chuyên viên phòng thí nghiệm ở bệnh viện Sài Gòn. Ở bệnh viện mới đầu tiên đổi ra trường, đổi về bệnh viện Sóc Trăng trước.
Xong lập gia đình, lấy tôi lập gia đình thì mới thuyên chuyển về bệnh viện Sài Gòn và làm bệnh viện Sài Gòn cho đến ngày trước khi đi định cư tại Hoa Kỳ vì chương trình HO. Và chuyên sang cái này bà xã tôi thuộc lại chuyên viên phòng thí nghiệm, nhưng mà thưa chị Lily là không tiếng Anh, làm sao mà lấy bằng y tá biết để mà tiếng Anh được. Thì ra bà xã thời gian còn trẻ, nó thời gian 40 mấy, sang đây thì bà xã được 40 mấy, đi làm vớ va vớ vẩn, lao động vớ vá vẩn. Giờ trong thời gian này thì nghỉ ở nhà, không đi làm gì cả, chỉ có gia đình, chỉ có một mình tôi đi làm. Và mấy đứa con thì mấy đứa con hai gia đình, đứa nào có gia đình nó lo đứa gia đình, còn đứa con út nó ở với tôi mà nó lo cho nó, ra tôi vẫn đi cày để mà nuôi. Ông chưa về hưu, tại vì năm nay nếu mà sinh 44 thì ông cũng không 65 xin 44 đó là tuổi tuổi thật, giấy tờ là 45, và tháng 8 này đó là full đầy đủ đó. Dạ. 14 tháng 8 này rồi. Nhưng mà nói chị với thật sự là cho đến giờ tôi không nghĩ về hưu. Một mục đích của tôi là vì tôi ở bên này như chị đã trình bày với chị trình bày trước là không có anh em bên này, tôi thuộc loại 7 anh em đông, không có anh em nào bên này đó. Thành ông ra, có giúp đỡ gia thành đình ra ở vì Việt lý Nam do không? đó tôi phải giúp rất nhiều, phải nói giúp rất nhiều. Hở một cái ở Việt Nam có cái chuyện gì gọi sang anh thế này, em thế này, mấy bà chị bà thông cảm, bà không thắc mắc gì. Chỉ có mấy đứa em, đứa em trai của tôi đó, nó đang là hồi đó là tốt nghiệp đại học sư phạm, cử nhân hóa học, và nó đi dạy học ở dưới Cao Lãnh á. Sau năm 75 nó dính vào cái chương trình phục quốc ấy, thì ra nó phải bỏ xứ ở cái trường nó đi, nó trốn xứ của nó đi, nó trốn lên Bến Cát Bình Dương. Để tôi kể tả lại cho chị cái đó mới thương. Còn tại sao mà chị hỏi tôi có buồn hơn, có không có vui mà có buồn. Nó trốn lên để mà cải danh tên tuổi, đổi tên đổi họ, đang từ họ cùng với tôi đổi tên đổi họ, cũng họ Trịnh với tôi nhưng mà đổi tên đổi họ, đổi bố mẹ, đổi hết giấy tờ để mà nó cộng sản nó không bắt, nó không truy lùng ra, phải trốn lên Bến Cát. Mà chỉ biết trốn lên Bến Cát vùng kinh tế mới. Vùng kinh tế mới thì chỉ biết như thế nào, nó ở hốc bò to, vô sâu lắm, không biết thế nào. Mà cuộc sống của nó chỉ biết nó làm nghề thổ than, chỉ biết phải thổ than, là cái xe đạp đẩy lên bỏ lên 100-200 kg than á, phải đi ban đêm đi ban ngày, công an nó bắt, mà đẩy đâu phải là đạp xe đạp được. Đi lên để mà về Sài Gòn cầu Bình Lợi bán thì phải đẩy từ Bình Dương, từ Bến Cát về đến cầu Bình Lợi chỉ biết 50 mấy cây số, phải đẩy trong đường rừng là mười mấy cây, và đi đường trắng nhựa là 4 mấy cây, đạp xe đạp bán 2 bao than 200 kg chỉ bao nhiêu tiền. Lúc tôi về đi học tập nó trở về, lúc gãy chân nó trở về đến nhà còn chống nặng mà. Thì về đến ban đêm thằng em nó đạp xe, nó đi về, nó không biết tôi về. Nó thảy nó bán than xong nó về, tôi đang nằm trong phòng, tôi cầm nước mắt không khóc. Thằng em mình đến độ như vậy sao? Thành ra thì hỏi không có gì mà vui nữa trong cuộc sống của tôi. Trong suốt 1 tiếng đồng hồ nói chuyện, ông còn có điều gì muốn nói thêm, hoặc là điều gì tôi chưa có kịp hỏi mà ông muốn nói không? Bây giờ tôi nói thêm về với chị, cái cuộc sống của gia đình thì chị đã nắm vững là rồi, không có gì vui, chỉ có buồn. Và trong cuộc sống đi lính, về cuộc chiến ở Việt Nam bị như thế nào. Nếu mà chị bây giờ chị thuộc loại như thế này để đưa vào một cái văn hóa bảo tồn để cho thế hệ sau nó biết, thì ý của tôi muốn với chị là chị làm bằng cách nào đó để con cháu mình về sau này nó hiểu lý do tại sao có mặt ở đây, tại sao con cháu mình có đây, tại sao đây. Thì đa số bây giờ chị thấy những đứa bé không biết lý do, cộng sản biết do, không biết một cái gì cả. Chị làm sao phải khuếch trương thật lớn, cái đó quảng bá rất đông rãi.
cho học sinh lớp 1 tuổi nó hiểu rằng tại sao có mặt ở nước Mỹ này, vì lý do gì có mặt ở nước Mỹ, phải giải thích cho con cháu mình hiểu rõ, để mà đó là một sự, dù tôi không thích Mỹ, đường lối cai trị của Mỹ, nhưng đó là vẫn phải một sự cảm ơn. Không có tổng thống Reagan, không có tổng thống Carter thì tụi tôi, những người tù không có ở nước Mỹ, phải cảm ơn tổng thống Carter, cảm ơn tổng thống Reagan rất nhiều, rất nhiều. Cảm ơn ông Trịnh Kim Duyên đã chia sẻ trong 1 tiếng đồng hồ vừa qua với hội Vietnamese American Heritage Foundation, và xin chân thành cảm ơn những sự chia sẻ của ông. Trước khi xin lời, tôi nói xin lỗi chị Lily, những cái điều mà tôi trả lời đôi khi nó cũng đi ngược lại với đường lối của hội. Thì nếu mà chị thuận tiện thì chị cứ để, mà không thuận tiện chị việc cắt đi không sao cả. Có thể là một đi nó không đi ngược lại với đường lối của hội, thì chị thông cảm, đó là sự thật đấy, lòng tôi phải phát biểu vậy thôi. Dạ. Chứ tôi không thể nào đi dối lòng thích ai mà ghét ai mà tôi nói thích được. Thành ra dạ, cái này là của hội, nghĩa là tôn trọng cái vấn đề sự thực. Không có phải là không, cái đó tôi phải ngưng lại chút. Tại vì một cái đường hướng đi đôi khi phải tới cái mục đích, thì đôi khi phải gạt bỏ một cái điều không muốn, điều đó không sao thì lên đi. Cứ gạt bỏ cái điều đó không muốn để đạt được mục đích. Như tôi vẫn vậy, hoạt động trong là phải đạt được mục đích, phải gạt bỏ cái tí thì ra cái nhỏ nhặt, thì chị cứ việc cứ gạt bỏ nhặt để đi tới cái mục đích của các chị, điều đó là rất tốt chứ không phải nói. Dạ, cảm ơn ông rất là nhiều đã chia sẻ.